hơi có một cái gì đó hơi buồn buồn chút xíu. Bởi vì nãy giờ tôi cứ tưởng tôi là người bật nhất, nhưng mà bây giờ em bước ra tôi thấy tôi chìm hơn em. Xin mời cô dâu màu đỏ giới thiệu về mình. Em tên là Mỹ Kiều. Em hiện giờ làm nhân viên thu ngân ở nhà hàng. 28 tuổi. Kiều ở đâu? Dạ em ở Mỹ. Là em sống ở bên Mỹ hả? Dạ. Về đây là Em về đây em lấy chồng, kết hôn với chồng em. Vậy hả? Rồi Dạ. chừng nào đi lại? Dạ tuần sau, thứ 7 tuần sau anh bay. như vậy là cuộc gặp gỡ chúng ta là chắc chắn là sẽ có rất là nhiều điều thú vị. Dạ. Nhưng điều thú vị nhất đó chính là một cái kỷ niệm giữa em và với chương trình. Dạ. Xin cảm ơn. Hãy con em tên gì? Dạ em tên là Lê Trương, hiện là kỹ thuật viên điện thoại. Em 27 tuổi. Hai em quen nhau như thế nào? Lúc trước là học chung lớp tiếng Anh với nhau, cũng không có gì đặc biệt hết. Nhưng mà tại vì bạn này hay đi xe buýt, cái có bữa rủ đi ăn thì em cũng đi, em chở ra đi ăn luôn. Thì lúc đi ăn xong thì em nói về không thì mình chở về luôn. Thì chở đi chở về nhiều riết cái thích yêu. Mà ai khoái ai trước? Dạ chắc em khoái trước á. Thì ban đầu em định ghép cô bạn của em cho ảnh, tại vì em thấy ảnh thư sinh mà hiền quá, em sợ ảnh lấy em rồi ảnh khổ. Sau này cái ảnh nhắn tin Yahoo á, ảnh nói là ảnh muốn làm quen với em. Nhưng mà cái nickname rất là ngộ, ảnh tên là Trần Lê Chương, nhưng mà nickname nó không có dấu, nó còn Trần Chuồng à. Cái em tưởng ai chọc em á, ủa ai biến thái trời. Cái nói là ơi có gì ra ngoài gặp mặt đừng có nhắn tin gì phiền phức lắm. Cái ảnh mới nói là không phải, là ảnh là Trần Lê Chương. Dạ. Thì gặp nhau thế nào? Thì lúc đó em đang đứng đợi xe bus, ảnh tới ảnh rước em. Cái ảnh nói là Chương thích Kiều với Chương không có thích Ngọc. Cái nói trời ơi Chương đừng có thích Kiều, Kiều đang thích thằng kia kìa, Kiều không có thích Chương đâu. Cái thôi đừng có quen mấy người đó, xa lắm. Cái nó ảnh gần nè, ảnh sẽ đưa em đi học, ảnh dụ em. Cái nó cũng có lý. Cái nó được rồi, anh này ảnh được nè. Em mới nói ảnh là ủa nó nghe là Chương quen Kiều á, Chương có chắc không? Cái Chương nói chắc nhắn sao là chắc vậy. Hứa thật không? Thật. Cái lúc đó em cua liền, em nói Chương đưa tay cho Kiều nắm cho. Cái anh đưa em nắm, tim anh đập bóp. Ồn mà cái tim đập bóp. Chưa yếu bao giờ, Chưa vợ đó. hèn chi tim đập bóp. cái tỏ tình nó quá đáng yêu. Ở trong cái thời gian mà các bạn quen nhau chắc cũng đáng yêu đó đúng không? Dạ đúng rồi anh. Nhiều câu chuyện vui đúng không? Ngày xưa ảnh gan lắm, cái gì anh cũng dám làm á. Em mà đòi chia tay với ảnh là ảnh chạy xe tông vô xe hơi người ta đổ máu chán luôn. Ủa chiếc xe có bị gì không? Xe máy. Gan vậy đó hả? Nhìn cái mặt hiền khô gì mà gan vậy? Ảnh làm lum hết á. Rồi nhiều trò lắm để em thương ảnh. Cái em nói là thôi anh ơi mình không tới đâu, tại vì em trước sau gì em cũng đi theo ba mẹ em sang Mỹ thôi. Anh nói không, anh sẽ chờ đợi em. Cái lúc đó tụi em mới đi qua nước ngoài, ảnh thì ở lại. Qua thì cuộc sống khó khăn thì mẹ em nói mày có thương nó không, mày thương nó thì mày nói cho nó biết để nó chờ, còn mày không thương nó thì mày để cho nó lấy vợ đi. Cái em mới nói thôi thương không thương. Cái em mới chờ đợi ảnh, mà ảnh lúc mà thiếu em thì ảnh đi chơi, trời ơi đi chơi dã man luôn. Vậy hả? Đi đâu chị này chơi kỳ lắm. Chỉ là thức dậy là phải thấy em, và chỉ ngủ là không cho em đi chơi. Kỳ á. Là chat với nhau không? Chat với nhau á chị, có nghĩa là hả? dạ đúng rồi, ngày nào cũng Skype với nhau đó. Dạ. Rồi cái tình trạng mà theo dõi qua cái hệ thống lắm mà chị. mà điện tử như vậy là trong bao nhiêu lâu? Dạ cũng 3 năm. Trời ơi 3 năm bị giam cầm kiểu đó đó hả trời? Rồi đến bao lâu thì mấy bạn mới lấy nhau? Tụi em quen nhau được 8 năm rồi tụi em mới cưới nhau. Bây giờ mới cưới. Một cuộc tình dài đăng Trời ơi đẵng. vậy đó hả cưng? Dạ bây giờ là mới cưới 8 tháng thôi. Lấy nhau 8 tháng rồi em đi về Mỹ lại. Dạ. Rồi em mới trở lại. Dạ em trở lại em tham gia chương trình. Dạ. Em biết chương trình này thông qua đâu? Em ở bển cái có một chị bạn chỉ nói là ê tham gia chương trình này vui lắm, hai đứa bay lên nói xấu nhau đi. Rồi cái chương trình nó hay như vậy đó. Nghĩ sao à? Định nghĩa chương trình vợ chồng son đó là vợ chồng lên nói xấu nhau. Thường là nói xấu mình nói lén, không này mình nói ngay mặt. Nói công Nói khai mặt luôn. đúng không? Nguyên Mà cho cái bạn nói dân thiên hạ coi luôn mà. Mà chị hỏi nè, vợ chồng mà cái kiểu xa cách như vậy đó thì chắc chắn là khi lấy nhau rồi tụi em cũng đâu có vỡ mộng về nhau, tụi đâu có thời gian mà ở gần gũi nhau để Không mà chị chia tay 80 lần nữa. vậy hả? Chia tay 80 lần hả? coi như là yêu 8 năm. Chia tay 2 8 tháng chia tay 10 lần, 2 tháng chia tay. có đúng không chưa? Nhiều khi tháng coi như là chia tay 2 lần luôn á. Mấy lần chia tay ai là người chủ động đòi chia? Đây không. 80 lần hết 79 lần mà bạn. Anh hay gì làm gì làm,
không quan tâm muốn làm gì làm. Cái em thấy bất lực cái em mới kêu quả ơi chia tay thiệt hả? Cái em nói chia tay giờ hết sợ gì rồi. Vậy á hả? Dạ. Rồi lúc đó làm sao? Dạ, Ai là người mà rút lại cái lời chia tay? Em em Huệ. em không phải Dạ. chỉ đâu, sợ lắm. Em thấy lâu quá chứ nó cũng không thèm kiếm mình luôn. Lên đăng ta Tết lên buồn quá rồi cái gì này nọ lung tung beng hết á. Cái này vô chửi mày vậy đó rồi bị đọc lên ghi này nọ cho con nào biết, cho con nào chửi ngược em nữa. Ủa thì anh buồn, anh nói anh buồn thôi chứ cái gì đâu mà tự em lên chửi anh. Cái vô nói một hồi cái cãi qua cãi lại, cái hồi khóc xong rồi. Nó xong Dạ, rồi cứ dạ. vậy đó. Ủa cái hay gọi Chương mày tao? Dạ tại hồi đó nhỏ tuổi hơn kêu giờ lấy chồng Đấy về là về. chắc bớt rồi đó chị. Dạ. Nhưng mà phải gần nhau nhiều một chút rồi bắt đầu mới quen Dạ. quen hẳn được đúng Dạ. không? Cho Chương nói xấu vợ trước đi. Dạ thì sau khi cưới thì nói chung cũng vui lắm chị, đi chơi đùm lum hết á. Mà có cái đợt là vui nhất luôn, em chở đi Đà Lạt đi chơi 3-4 ngày luôn, vui lắm, về cũng vui lắm. Cái cột cái hàng phía sau cái xe á, em cái thùng á cột sau chở chạy gần tới nhà rồi, cái chị mới khát nước, chị nói tấp vô uống nước mía đi. Cái mình cũng vui vậy, em kêu vô uống nước mía em ha. Cái vô nước mía, cái bà nước mía bà thấy cái thùng đồ nó muốn rớt. Có em thùng đồ nó rớt kìa. Cái nó quay qua nó nói bà biết rồi. Cái bà kêu không rớt kìa, nó móc vô lại đi. Tôi nói biết rồi, bà bán nước mía đi. Cái mình thấy vậy mình cũng tức chứ, kêu trời ơi, người ta nhắc em thôi mà có đâu mà em vậy. Cái mình nói nó im. Cái uống nước mía xong về nhà cái mặt nhăn. Cái nói đi chơi vui vẻ được đó thì vui vẻ đi, tự nhiên nhăn nhó gì. Cái bắt đầu cái nói ra cái gì giờ mày bên ba đó đúng không, bên ba đó anh ra phá banh nước mía rồi. Lắc đầu luôn. Cái lúc Mà mà sao cái kỳ bạn vậy? biết mới nhắc em á là em bị tụt huyết áp, em mệt quá, em chưa có quậy tại chỗ. Bà tụt huyết áp nó chưa quậy tại chỗ được, uống nước mía xong đường lên bắt đầu mới quậy. Mà có tới quậy không? Dạ không. Hùi thôi chị ơi. Dạ, anh không cho em đi. Cái nói anh không cho em đi là em đập bể tivi. Lấy remote nó lê em luôn. Rồi má em về cái thấy đồ lạc lum á, kêu ủa sao vậy? Dạ hồi nãy con cầm remote, con quên cầm remote lầu cái làm rớt xuống cái bể. Chứ không phải chọi. Mẹ chồng em rất là hiền. Dạ. Dạ cái thôi kệ. nói chung là xong cái lên cái thấy cào mình á cũng cày dữ lắm. Cào em hả? thấy thử Em xót tự xa. cào á hả? Cào em. Cái xong em. rồi thấy em chày nhiều quá xót xa cái vô tha này nọ rồi cái nịnh em tới cái Dạ. Vậy đó hả? Tại mẹ em nó nói là mày mà hổn với chồng á là mày nghèo suốt đời đó, em sợ nghèo. Rồi còn cái gì xấu nữa không? Kể luôn đi. và hay soi mói gì đó. Có lần nào mà soi mà khiến em bực không? Có chứ. Dạ lần nào cũng bực á anh. Lần nào cũng bực hết đó. Em đi chơi bình thường không mà hỏi đi với ai, đi mấy giờ, rồi đi ra làm sao, có đi với gái không, lúc nào cũng phải có thêm chữ gái vô hết. Tại vì Có đi với gái không? em hay search trên cái bạn Facebook của ảnh á là có mấy cái người bạn á, nói chung là thích ăn nhậu, không có thích có vợ, thích chơi bời. Em sợ đi chung với mấy người đó cho nên em dẹt ra liền. Bạn bè em chơi từ nhỏ đến lớn rồi mà có gì đâu tự nhiên cái nó nói vậy mà chứ không, nó mà không thích ai là không cho em chơi với người đó. Vậy chứ. Đó vẫn đi với thằng đó, nó hay bỏ vợ em chơi, nó về buổi bỏ vợ nó em không có đi. Bây giờ còn chơi không? Dạ còn vậy lì lắm chơi hoài à. Bạn đã bỏ vợ chưa? Bỏ rồi. Bỏ rồi hết anh á. Em còn gì nữa không? Chắc hết rồi đó. Đủ dám đâu. Gì Thôi đó? giờ phải cho Giờ phụ nữ tới ra em. chứ. Kể nó nè. Em kể coi. Chồng em trước khi cưới á, là ảnh vui lắm, ảnh chiều em đủ thứ, có điều là lâu lâu bị khùng thôi, lâu lâu chạy xe tông ta té thùng chạy táo vậy đó là thôi. Còn mà sau khi mà về thì ảnh hay chửi. Nhưng mà mỗi lần ảnh đi nhậu vậy anh giờ muốn gì làm gì vậy, hỏi em mà hỏi chồng không mà cái em nói gì vậy đó, đóng vai ông nội. Em hỏi bộ đóng vai ông nội. Trời ơi, ông nội gì mà ông nội. Em á nha, em dạo này em kỳ lắm, kỳ gì mà kỳ, bắt đầu cây lộn. Em ghét ảnh uống rượu vô cái là ảnh giống như là ông nội em vậy chứ. Dạ. Rồi sao nữa? Dạ là em phải giải quyết xong mới xuống chịu làm em của em, mới nghe lời em. Dạ. Giải quyết gì? Giải dỗ.
sao giờ muốn quậy không, coi ai quậy mạnh hơn nè. Đâu mà anh xẹp xuống lại. Cái xấu là lúc khi nào nhậu là Nhậu xấu tính. vô là kỳ cục à. Dạ. Còn gì nữa? Tốt Bệnh- lắm, không có gì đâu. Bệnh ở dơ vẫn chưa có hoàn thiện lại được, 2-3 ngày không tắm là chuyện bình thường. Mà kệ, Ở đây mà 2-3 ngày không tắm. em thì em thích ảnh là 2-3 ngày không tắm, bởi vì thúi quá không ai theo á, chứ xa em là không tắm. Dạ. Sai em là em khuyến khích là thôi đừng tắm đúng không? Anh nói cùng mừng. Thấy em là vợ em lanh vậy chứ chắc suốt ngày đi dụ người ta không đó. Bị người ta dụ anh ơi. Ai dụ? Trời ơi, bạn bè Em mà kể vô chuyện. nói trời ơi, cái này lông mày mày thưa quá, hồi xăm đi đó, đi xăm mới đi xăm luôn mấy trăm ngàn. Xong rồi cái kêu cái mặt không có gì đặc sắc hết á, thôi mình làm cái mặt người dưới đây đi. Trời ơi, em nhìn xong em thấy bó tay luôn á. Ê, đừng có nói cái tóc nhuộm vàng vàng này cũng bị dụ nha. Dạ đúng. Tự nhiên đang tóc dài đẹp, em hồi giờ em thích tóc dài mà tự nhiên quất vậy đó. Bị bạn dụ là cắt luôn mà Không, nhuộm em nói luôn. là tóc sơ quá à, trái quá à, mày để tóc như cây chổi, tối chồng mày nó gờ tưởng ôm cái cây chổi ngồi. Cái cắt đi làm kiểu khác. Mà anh nói mềm đẹp hơn mà chị, ảnh nói rõ ràng mà. Con người cái thằng cặp vợ chồng này vui mà. Quá vui ha. Anh phải nói rằng là anh vẫn hay khuyên các cặp vợ chồng á, cũng đừng nên kêu bằng nó. Nhưng mà thực sự mà anh nói cái cảm nhận riêng của anh nha. Anh thấy cái cách mà chồng em kêu em bằng nó và em kêu chồng em bằng nó đó, nó vừa có một chút gì đó nó rất dễ thương. Dạ. Ve nè. Dạ. Cái từ nó của các bạn nó dễ thương Nó như thế giống nào vợ á. chồng đậu á. Tôi xin nói rằng là tôi không khuyến khích các cặp vợ chồng xưng nhau bằng nó. Nhưng mà với cặp vợ chồng này tôi cảm thấy là Được dễ kêu thương bằng nó sao á. không anh? Nhưng mà thôi bớt chút đi. Ê, chị thấy là vui lắm. Em á có một cái cô vợ á, có duyên dễ sợ luôn. Dạ. Chị nói thiệt với em á, Ai gặp cũng thích đó. chị nói chuyện với bạn này á, chị thấy bạn có một cái gì đó cuốn hút dễ sợ luôn. Bây giờ Dạ. chị hiểu tại sao á. Ảnh bị cuốn. Mà đây là người con gái đầu tiên của em, mà cũng là chị nghĩ là duy nhất của em. Quá duyên. Quá duyên dáng đi. Mà thì chị thấy gì nè, thì riêng với tụi em á, đúng như anh Thuận nói á, cái xưng hô của tụi em á, mình nghe thì mình tưởng là vậy á, nhưng mà cái đó nó có một cái gì rất là đặc trưng riêng của cặp vợ chồng tụi em. Họ đáng yêu vô cùng. Đó thì chị chả khuyên cái gì hết. Đối với tụi em, chị chỉ chúc tụi em hạnh phúc hơn nữa. Cảm ơn. Và tụi em sẽ là của nhau mãi mãi. Dạ, cảm ơn. Dạ. Xin cảm ơn.